Sữa chua úp ngược cả nhà nha. Mịn trăng luôn. Em ủ tối hôm qua đấy, sáng ngủ dậy mình có được mẹ sữa chua nè. Và cái máy cái nồi chiên hấp của Kuchen này, ngoài tất cả các cái chức năng chiên hấp rồi làm rất nhiều thứ thì nó còn một chức năng nữa, đó là ủ sữa chua. Mình chỉ cần buổi tối mình chuẩn bị sẵn sàng cái nước sữa để làm sữa chua này kia là mình bỏ vô hũ ra, mình bấm nút và sáng mình có thành phẩm thôi đấy. Ấp ngược đó cả nhà nha.